Kính chào quý thính giả, chào mừng các bạn đã đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức. Trong podcast này, chúng ta sẽ cùng nhau một bài giảng rất đặc biệt của thầy Minh Niệm mang tên Đừng phản ứng, hãy âm thầm cắt đứt với họ. Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Không đối xử tử tế với chính mình mà lại đối xử tử tế với người khác thì cũng cần phải xét lại. Nhiều khi mình chỉ có thể đối xử tử tế với người khác trong một thời gian rất ngắn thôi, rồi sau đó cái sự tử tế đó không thể tiếp tục được nữa. Là tại vì sao? Tại vì mình không có cái nguồn tử tế sẵn ở bên trong của mình. Vậy thì đối xử tử tế có nghĩa là phải có sự tôn trọng lẫn nhau, phải có sự quý giá nhau, không có chạm vào nỗi khổ niềm đau của nhau, không gieo rắc nỗi khổ niềm đau cho nhau. Mà nếu có lỡ thì cũng phải xin lỗi, phải tìm cách bù đắp, phải tìm cách để giúp người kia tháo gỡ những cái khó khăn của họ mà mình có đóng góp ở trong đó. Cho nên một buổi thiền trà như vậy nó rất là cần thiết cho mình và cho những người thân của mình, mà đặc biệt là cho chính mình. Nếu mà mình thích uống trà ô long hay là trà Thái Nguyên gì cũng được, hoặc là trà túi, nếu mà mình không có quen uống những loại trà đậm đặc, không mất ngủ như vậy. Mà nếu mình uống trà không được thì uống cà phê cũng được. Miễn cái loại nào mà mình uống đó, nó không phải là cái thứ mà nó làm cho mình hồi hộp, cái nhịp tim mình nó tăng lên hay là mình mất ngủ. Miễn là cái thứ mình uống đó nó có thể giúp mình thư giãn thoải mái, nó không có cái tính tàn phá. Tại vì có những người uống trà được, nhưng mà có những người không có uống trà được, họ chỉ uống cà phê thôi. Nhưng mà uống trà nó có cái thú vị là nó làm cho con người mình đầm xuống. Nhất là khi mình uống trà đó mà mình ngồi trên một cái sảnh, mình ngồi trên một cái sập hay là ngồi trên một cái bàn. Tại vì cái dáng ngồi nó cũng mang tính quyết định đó. Khi quý vị ngồi uống trà mà ngồi trong cái dáng như là ngồi thiền như vậy nè, thì cái cách mình uống trà nó sẽ khác. Còn nếu mà mình ngồi trên ghế sofa thì cách uống của mình sẽ khác. Còn nếu mà mình ngồi trong cái ghế như nó cao lên như vậy ở trong cái quán bar thì cái cách uống của mình nó sẽ khác. Và ở đây mình cần dùng trà làm cái phương tiện cho mình để mình được trở về trong giây phút của hiện tại. Chúng ta biết rằng hạnh phúc chỉ có mặt trong giây phút của hiện tại. Nhưng mà rất là khó để mà mình huấn luyện cái tâm của mình nó chịu trở về sống với giây phút của hiện tại. Cũng có thể là do mình chưa có quyết tâm đủ, chưa đủ mãnh liệt, chưa lên một cái chương trình hẳn hoi rằng là mỗi ngày ít nhất mình có 1 giờ để sống cho riêng mình, 1 giờ để mình sống trong trạng thái thư giãn thoải mái nhất, 1 giờ mình được gắn kết thật là sâu với giây phút của hiện tại. Hoặc là trong 1 tuần như vậy mình sẽ chọn ra 1-2 buổi để mình ngồi uống trà. Ngồi uống trà hay là ngồi đọc sách, hay là ngồi đơn giản là ngồi chơi. Ngồi mà không cần phải làm gì cả, do nothing. Chúng ta là làm rất nhiều rồi, làm quần quật rồi, và thân cũng như tâm chúng ta rất cần. Nó đang kêu gào thảm thiết rằng là mình ơi, hãy ngồi yên xuống. Anh ơi, anh ngồi yên xuống giùm em chút, đừng có trộn rộn, đừng có chạy ngược chạy xuôi hoài. Chị ơi, chị làm ơn chị đừng có nói nữa, đừng có toan tính nữa, đừng có lo lắng nữa, chị cứ ngồi yên xuống đi. Chắc rất là lâu. Và nhất là đối với các bạn trẻ, phải trải nghiệm thêm nhiều nữa, phải thăng trầm thêm nhiều nữa, phải có nhiều biến cố xảy ra nữa đó, thì chúng ta mới ngộ ra được một điều rằng là hạnh phúc á là do tâm mình nó cảm nhận, chứ nó không có tùy thuộc bao nhiêu vào các điều kiện ở bên ngoài hết. Cho nên khi tâm mình nó sẵn sàng để hạnh phúc á, thì tự nhiên mình sẽ hạnh phúc. Tại vì những điều kiện hạnh phúc á là luôn có mặt. Nhưng mà rất là khó để mà tâm của mình nó sẵn sàng trong khi nó đang tương tác, khi nó đang làm việc, khi nó giải quyết các vấn đề. Nó sẵn sàng có nghĩa là nó phải thư giãn,
nó phải thoải mái, nó phải bình an, nó phải thật là hoan hỷ. Khi quý vị có sẵn tất cả những cái chất liệu đó trong tâm thì hạnh phúc có mặt. Và ngược lại, nếu tâm mình nó đang trộn rộn, nó đang phiêu lưu, nó đang mơ hồ, nó đang lo lắng sợ sệt, nó đang căng thẳng, nó đang toan tính, nó đang đầy phiền não, thì cho dù chúng ta có rất nhiều điều kiện hạnh phúc xung quanh, chúng ta cũng không cảm nhận được. Cho nên để có được hạnh phúc thì con người cần phải có một cuộc hành trình huấn luyện tâm của mình. Tại vì cái bản năng tâm của mình vốn là nó hướng ra bên ngoài để nó sinh tồn, để nó tự vệ rồi. Mà cộng thêm với cái tâm thức chung của cộng đồng, ai cũng hướng ra bên ngoài hết. Cho nên để mà mình có một cái thái độ sống đặc biệt hơn mọi người, khác biệt hơn mọi người, đó là tuy mình cũng mưu sinh, tuy mình cũng tranh đấu với sự sống, nhưng mà mình luôn dành mọi ưu tiên bất cứ lúc nào có thể là cho mình một cái cơ hội được trở về với không gian tĩnh lặng và thật là đẹp, thật là hay. Khi ở đó có một chén trà thơm lừng. Chén trà là một đối tượng của thiền tập. Chúng ta sẽ ngồi bên chén trà để cảm nhận được vị trà. Mời quý vị tiếp tục thưởng thức trà. Và uống trà phải cho phép mới được uống. Và tôi tin rằng cái ngụm trà thứ hai chắc chắn là nó ngon hơn ngụm trà thứ nhất. Mình có thể nói một cách khác là cái ngụm trà thứ hai nó thành công hơn cái ngụm trà thứ nhất. Tại vì cái ngụm trà thứ nhất mình còn nhiều bâng khuâng, còn nhiều lo lắng, còn nhiều rụt rè, còn nhiều lo nghĩ ở trong lòng. Cái tâm mình nó chưa thật sự là đáp xuống. Và cái ngụm trà thứ hai là tại vì mình ngồi ở đây trong cái năng lượng tỉnh thức, được nghe thầy hướng dẫn nhắc nhở, thì tâm của mình nó đã bắt đầu nó lắng dịu. Và khi những cái lo lắng, những căng thẳng, những xáo trộn nó lắng dịu xuống, thì tâm mình nó sẵn sàng để tiếp xúc với đối tượng nào nó cũng đủ sâu, đủ rõ hết. Và chén trà sẽ trở thành một điều kiện hạnh phúc khi mà cái người uống trà đã sẵn sàng với nó và biến nó trở thành một cặp. Tôi đang có mặt với partner, đối tượng của tôi, đó là chén trà. Thì chén trà tự nhiên sẽ rất là ngon. Và theo cách đó, chúng ta có thể biến tất cả các đối tượng mà chúng ta tiếp xúc mỗi ngày trong đời sống thành một cặp song hành để cùng tạo hạnh phúc cho nhau. Tôi biết tôi đang có mặt ở đây và mặt trời đang có mặt ở trên kia. Mặt trời lúc nào cũng hướng về tôi, nuôi dưỡng tôi, nhưng mà tôi lại ngoảnh mặt quay lưng, trốn trong cái chiếc điện thoại suốt, trốn trong công việc, trốn trong phòng suốt. Thì bây giờ buổi sáng hôm nay tôi mở cánh cửa ra và nhìn ngoài kia mặt trời đang lên. Tôi với mặt trời là một cặp. Mặt trời ở đó và tôi đang có mặt ở đây. Và tôi sẽ duy trì sự có mặt của tôi liên tục, duy trì cái ý thức rằng mặt trời đang có mặt bên tôi liên tục. Thì tự dưng tôi sẽ cảm thấy hạnh phúc với mặt trời. Mặt trời sẽ trở thành điều kiện hạnh phúc của tôi. Rồi tôi biến tiếng chim hót, tiếng chim thánh thót trong vườn là một cặp với tôi. Tôi đang ngồi đây và tiếng chim ở ngoài kia. Tôi biết tiếng chim là một cái âm thanh rất là dịu kỳ, nhẹ nhàng, làm cho đầu óc tôi thư giãn, thơ thới. Là một loại nhạc thiên nhiên rất là hay. Nhưng mà nhờ có tiếng chim, tôi biết có tiếng chim ở đó, cho nên tâm tôi đã bắt đầu dừng lại. Và tôi nghe rất là rõ từng cái cao độ, trường độ của giọng hát tiếng chim. Thì tâm tôi nó càng sáng hơn nữa, cái biết của tôi càng rõ hơn nữa. Hồi xưa giờ tôi chỉ nghĩ rằng biết sơ qua là được, nhưng mà không ngờ là cái biết của tôi có thể khai phá tới mức là biết luôn đường nét chi tiết. Và tôi ở đây, tôi biết là người thương tôi đang ngồi đối diện với tôi. Đây là mẹ tôi, đây là cha tôi, đây là con tôi, đây là anh chị em của tôi, đây là vợ hay là chồng của tôi. Và tôi rất là hạnh phúc vì họ vẫn còn có mặt ở đây. Tại vì cái cơ hội để mà có mặt với nhau như vậy
không phải lúc nào cũng có được. Ở trong quá khứ chúng ta đã từng lưu lạc, chúng ta đã từng không có mặt được với nhau, chúng ta đã kẻ một nơi người một ngã. Cho nên giây phút mà có mặt với nhau, đừng có cố gắng đẩy nhau ra nữa bằng những cái sự trách móc, giận hờn, lên án, buộc tội. Giây phút có mặt với nhau là để ý thức sự quý giá, cái sự hiện hữu của nhau. Giây phút có mặt với nhau là để tưới tẩm vào nhau những cái hạt giống của an lành, của hạnh phúc. Khen một lời, tặng một lời nâng đỡ, hay là một câu hỏi có tính chất quan tâm, có tính chất an ủi, vỗ về là một điều hết sức là cần thiết. Và nếu một buổi sáng sớm, độ khoảng 5 giờ rưỡi quý vị thức dậy, sau 1 giờ thiền tọa 30 phút hay là 15 phút, quý vị có thể ngồi yên tiếp tục để tự thưởng cho mình một chén trà thơm lừng. Có thể mở khung cửa sổ ra nhìn bên ngoài, hoặc là đơn giản là nhắm mắt lại cũng được. Có khi mình uống trà một mình, có khi mình uống trà với người thân của mình. Nhưng mà để cho nó đảm bảo chắc chắn thì mình uống trà một mình trước. Tại vì uống trà hai mình thì nó dễ có chuyện, cho nên là mình tập uống trà một mình trước cho nó thật là vững. Biết thưởng thức trà, im lặng thưởng thức trà trong vòng 5 phút, 15 phút hay là 1 giờ đồng hồ, thì cái trạng thái ngồi yên đó, không suy tư, không lo lắng, không để phiền não chiếm cứ, không để cho con chó trầm cảm nó khống chế mình. Trong giờ thật yên đó, mình sẽ, đó là một cái cơ hội để mình mời lên những cái chất liệu quý giá trong tâm hồn mà thân và tâm của chúng ta đang rất là cần thiết. Thức dậy hôm nay em thấy trời xanh, chắp tay em cảm ơn đời mầu nhiệm, cho em 24 giờ tinh khôi, cho em bầu trời bao la, mặt trời lên cao rừng cây ý thức, mặt trời lên cao rừng cây vương nắng chan hòa. Một buổi sáng thức dậy, chúng ta ý thức là chúng ta có 24 giờ nữa để sống. Và nếu chúng ta có một cái ý thức sáng tỏ là chúng ta đang có một ngày mới thật sự là tinh khôi, thì chúng ta muốn giữ cái sự tinh khôi đó liên tục bằng cách là tiếp tục giữ tâm tĩnh lặng, giữ ý thức sáng suốt, an trú thật sâu sắc, bền vững trong hiện tại để có hạnh phúc. Hay là chúng ta muốn đem quá khứ trở lại, hay là muốn đưa tương lai vào trong 24 giờ đó. Chúng ta muốn 24 giờ đó sống trong muộn phiền, trong giận hờn, trong buồn tuổi, trong lo lắng, sợ hãi, căng thẳng, hay là trong sự nhẹ nhàng, thư thái, an vui. Đó là sự chọn lựa của chúng ta. Và khi chọn lựa rồi, tôi muốn ngày hôm nay tôi phải sống thật là sâu sắc, sống thật là an vui, không để cho phiền não tấn công, không để cho con quái thú trầm cảm giật dây, không để cho thói quen chụp bắt, lao sao, trộn rộn, sống vội vàng lôi kéo tôi đi. Tôi sẽ làm chủ tôi trong ngày hôm nay. Đó là một tuyên bố giành lấy quyền tự do cho chính mình. Và nếu mình sống một ngày trọn vẹn như vậy, đó chẳng phải là một sự thành công sao? Và khi mà mình có mặt thật là bền vững trong giờ phút của hiện tại, thì một điều rất là kỳ diệu, mình thấy cái gì nó cũng đẹp, cái gì nó cũng hay, cái gì nó cũng ngon. Một chén trà bình thường có thể là không ngon, vô vị, nhưng mà khi ý thức trở lại, khi tâm đã có mặt với thân, khi mình bằng lòng với giây phút của hiện tại, thì bỗng dưng một chén trà trở thành một chén trà rất là ngon. Tôi vừa có một trải nghiệm hơn một tuần lễ ở một đất nước được xem là hạnh phúc nhất của thế giới, Bhutan.
thì chắc là các bạn cũng có một ít thông tin về Bhutan rồi. Và tôi cũng đã từng nghe kể rất nhiều về Bhutan. Nhưng mà khi mình mục kích, mình có mặt thật sự bên đó, thì những cái thông tin mà mình biết được Bhutan quả thật là không có ngoa. Bhutan là một đất nước rất là nhỏ, sống trên địa hình là núi non là chính. Nhưng mà người Bhutan mình không hiểu tại sao có thể do trời đất sinh ra và ban tặng cho họ một cái tính cách như vậy hay sao á. Con người của họ rất là dễ chấp nhận mọi thứ, rất là hiền hòa, rất là trong trẻo, rất là chân thật. Họ sống rất là chậm, họ sống rất là thư giãn, thoải mái. Ở các trục giao thông đều không có đèn xanh, đèn đỏ, chỉ có nhường nhịn nhau qua lại. Hoặc là những nơi, những trục giao thông lớn thì có một anh cảnh sát giao thông đứng để điều phối thôi. Và mọi người nhường nhịn nhau đi, nhường nhịn nhau sống. Và khi tôi tới Bhutan thì những cái món ăn chay Bhutan á, trong các nhà hàng chay hay là ở trong các tu viện hay là ở trong các trường đại học Phật giáo, nó rất là hiếm hoi. Và các thầy tu ở Bhutan đều ăn chay hết, nhưng mà chỉ có vài món thôi. Và 3-4 món cứ nấu đi nấu lại cũng 3-4 món đó. Nhưng mà mình thấy ngon vô cùng, là tại vì không có sự chọn lựa. Cho nên là mình cũng phải tập an trú như là các thầy ở Bhutan, như là người của Bhutan. Và họ ăn rất là ngon lành. Và khi mà mình tiếp xúc sâu, mình được trò chuyện, thì mình mới hiểu là tính cách của giống dân người Bhutan đó, họ rất là dễ bằng lòng chấp nhận với những cái điều kiện họ đang có. Dĩ nhiên là đất nước Bhutan cũng đạt hội nhập một phần nào đó với thế giới trong cái sự sàng lọc rất là kỹ lưỡng. Nhưng mà người Bhutan người Bhutan họ làm việc rất là chăm chỉ, rất là siêng năng. Và buổi sáng sớm là mình thấy họ đi đầy ở ngoài đường và có mặt trong các đền thờ, trong các chùa để chuẩn bị một buổi sáng với một năng lượng rất là lành. Nhưng mà người Bhutan họ làm việc rất là ít giờ để dành thời gian cho gia đình, cho bản thân. Và điều này tôi đã được thấy ở một cái đất nước có một nền văn minh rất là lớn, một đất nước hùng cường bậc nhất nhì của thế giới, đó là Mỹ, mà tôi đã từng thưa qua với quý vị. Đó là tôi đã có một cơ hội xách ba lô đi 3 năm trời vòng quanh 25 tiểu bang của nước Mỹ. Và tôi đặc biệt quan tâm đến những cái tiểu bang mà có nền kinh tế đội sổ của nước Mỹ. Nhưng mà ngược lại ở đó có những cộng đồng họ sống rất là hạnh phúc. Và một trong những điều kiện cơ bản đó là họ ít hưởng thụ, ít vật chất, để họ tiết kiệm thời gian, tiết kiệm năng lượng, xây dựng các mối quan hệ, xây dựng tình người và xây dựng bản thân của mình. Họ dành thời gian để khám phá thiên nhiên, khám phá bản thân và khám phá thêm những điều diệu kỳ trên thế giới qua sách vở. Và những người dân sống ở những cái miền quê xa xôi hẻo lánh như vậy, cái tâm họ rất là lành và họ sẵn sàng đón nhận tất cả những biến động xảy ra xung quanh một cách dễ dàng. Đối với họ cái gì cũng là một điều kiện của hạnh phúc hết. Dĩ nhiên là những người sống ở những nơi đó hay là những người Bhutan, họ cũng có những lúc khó khăn, họ cũng có những phiền não, họ cũng có những tổn thương, họ cũng có những đau khổ. Nhưng mà so ra với chúng ta, với nhân loại trên thế giới này chắc là rất là ít. Và khi chúng ta trở về với giây phút của hiện tại, có mặt thật sự, chúng ta không có truy tìm về quá khứ nữa, chúng ta không có mơ tưởng tương lai nữa, sống 100% với giây phút của mình đang có. Bất kỳ đối tượng nào chúng ta tiếp xúc, chúng ta cũng tiếp xúc một cách hết lòng, chân thật, thì đối tượng đó sẽ trở thành điều kiện của hạnh phúc. Cho nên hạnh phúc nó đến từ những cái điều rất là nhỏ nhoi, những điều rất là bình thường. Chứ không phải là hạnh phúc là khi mình đạt được, mình có thể hoàn tất được những cái dự án lớn, hay là mình đạt được một cái học vị cao, hay là mình được kính trọng ngưỡng mộ, hay là mình có thật nhiều tiện nghi về vật chất. Hạnh phúc đôi khi chỉ là một chén trà, đôi khi chỉ
chỉ là một buổi sáng thức dậy nghe được tiếng chim hót, nhìn một đóa hoa nở. Hạnh phúc đôi khi nghe và là nhìn trẻ thơ cười khúc khích. Hạnh phúc đôi khi chỉ cần ngồi yên và thở. Hạnh phúc đôi khi mình có thể nói được với người thương mình một câu nói ân tình, một lời cảm ơn. Trong cái ý thức sáng tỏ trân quý những điều kiện hạnh phúc thì chắc chắn lòng biết ơn sẽ xuất hiện. Khi mình biết trân quý các đối tượng ở bên ngoài, tại vì mình ý thức được rằng các đối tượng đó không ngừng nuôi dưỡng mình. Cũng giống như là khi mình ngồi thiền, mình thở. Nếu mình thở cho sâu thì thế nào mình cũng nhận ra được một điều, rằng hơi thở này không phải là của mình. Hơi thở này là của đất trời, và mình đang kết nối với đất trời, mình đang vay mượn với đất trời. Cho nên là mình phải biết ơn. Tại vì nếu mà không có không khí, không có đất trời thì mình không thể nào thở, không thể nào tồn tại được. Hoặc là khi mình mở cái vòi nước lên á, nếu mình có một cái ý thức sâu sắc thì mình tự hỏi nước từ đâu đến. Không phải là do mình trả tiền nước thì tự nhiên nước đến. Nhiều khi mình trả tiền nước mà nước nó cũng không đến. Thì nước nó đến từ nguồn suối cao, nước nó đến từ lòng đất sâu. Cho nên khi mà mình có được một ly nước trong tay, mình uống với một thái độ vô cùng biết ơn. Có nghĩa là mình đang sống rất là đàng hoàng tử tế. Mình đang sống trong chánh niệm, mình đang thiền. Ai ơi bưng bát cơm đầy, dẻo thấp một hạt, đắng cay muôn phần. Chúng ta chỉ có thể nuôi dưỡng cái ý thức biết ơn đó khi chúng ta thật sự có mặt trọn vẹn trong giờ phút của hiện tại. Cái hội trường này chưa bao giờ rộn ràng nha Minh Hiếu. Để chúng cứ tự nhiên dùng thức ăn. Vậy thì khi mà mình uống trà mà mình không có thấy ngon, hay là mình ăn thức ăn không thấy ngon, cũng chưa hẳn là tại vì thức ăn hay là tại vì trà. Có thể là do mình chưa có biết cách thưởng thức. Mà cách thưởng thức ở đây có nghĩa là mình chưa thật sự có mặt, chưa có thật sự bình an, chưa có thật sự thoải mái để cảm nhận cái điều kiện hạnh phúc mà mình đang có. Thì quý vị trà khách ngày hôm nay đó, thì đối tượng tham dự là gồm có các thiền sinh của nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu, do thầy hướng dẫn. Và nhóm này đã đứng ra tổ chức buổi nhạc thiền Tôi Đang Lắng Nghe ở nhà hát Hòa Bình trong dịp Tết vừa qua. Thì đây là một cái nhóm mà gồm có khoảng 200 thiền sinh thường xuyên thiền tập chung với nhau, và trong tương lai sẽ học về ngành tâm lý trị liệu do thầy hướng dẫn, để giúp đỡ những người bị những cái hội chứng tâm lý. Và bên cạnh đó thì khách mời hôm nay gồm có những vị ân nhân, những vị luôn hỗ trợ cho thầy và đoàn thể trong thời gian qua. Và còn có những vị khách mời rất là yêu quý đoàn thể nhưng mà chưa có cơ hội được có mặt tu tập chung với thầy và đoàn thể. Thì hôm nay thầy muốn mời một chia sẻ của một bạn trẻ của nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu. Bạn này là một bác sĩ tương lai đang thực tập chăm chỉ cùng với các anh chị em của nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu, và bạn cũng có những cái đóng góp tích cực trong những cái hoạt động như là một tình nguyện viên của mình. Thầy mời Trung Hiền, con có thể bước lên đây. Mình đẹp trai mà con, cho mọi người ngắm luôn. Và quay mặt xuống dưới, chúng vỗ tay kìa. Dạ con kính chào thầy, kính chào thầy và kính chào quý đại chúng. Con xin chia sẻ về cái cơ duyên của con khi mà được biết đến cái nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu. Thưa quý vị, là con hôm nay là 21 tuổi. Thì lần đầu tiên mà con được nghe đến thiền á, và được biết một cách rất là sơ đẳng về những cái giá trị của thiền á, là vào lúc con khoảng 14-15 tuổi. Nhưng mà con cũng tập tành, cũng ngồi thiền cũng khoảng được 5 phút, nhưng mà được chỉ 1-2 ngày thôi. Thì sau đó thì do những cái áp lực học tập hoặc là những cái công việc bên ngoài á, thì những cái hiểu biết về thiền nó cũng chìm vào quên lãng. Rồi đến khi mà con vào năm nhất của đại học
thì một cơ duyên lành là con được đọc quyển sách Hiểu về trái tim của thầy á. Thì lúc đó con mới nhận thấy là mình không có ổn như những gì mà mình nghĩ. Vẫn còn rất là nhiều những cái yếu kém mà mình đã được đọc trong cuốn sách của thầy á. Cho nên là con mới quyết định là sẽ tham gia một cái khóa thiền 10 ngày ở trung tâm Yusenlis của Củ Chi. Thì thưa quý vị là con chỉ tham gia được đến ngày thứ 5 thôi, và con cuốn gói con về. Tại vì lúc đó mình đối mặt với những cái phiền não của mình á, con chịu không có nổi. Sau này thì con mới nhận thấy được là khi mà con có một cái ý định tham gia vào khóa thiền 10 ngày đó, thì cái ước muốn mà để cải thiện cái bản thân mình á, nó chỉ chiếm khoảng 20-30% thôi. Còn cái phần lớn còn lại á, nó cũng là phục vụ cho cái tôi của mình. Là mình muốn trong cái khóa thiền đó mình sẽ trở thành một cái gì đó nó hơn mọi người. Cho nên là thất bại đó là hiển nhiên thôi. Nhưng mà cái thất bại đó lại là một cái thuận duyên khác. Thì con về nhà con rất là hối hận, con rất là ân hận sao mình tới ngày thứ 5 rồi mình lại bỏ một cái cơ hội quý giá như vậy. Thì con mới nhớ lại là trong cuốn sách của thầy á, Làm Như Chơi á, thì ở ngoài trang bìa có một cái email là làm như chơi a@gmail.com. Thì con mới email thử cho thầy, chứ con cũng không biết là thầy có trả lời hay không nữa. Thì con mới kể là những cái chuyện vừa qua đã xảy ra như vậy đó. Thì sau đó thì thầy có trả lời lại. Cũng may là thầy trả lời lại là thầy có thể giới thiệu cho con đến với cái nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu nếu mà con có hứng thú muốn tham gia. Thì sau đó thì con được giới thiệu đến thiền tập cùng với các anh chị trong miền tỉnh thức. Khi mà vào đây rồi thì con học được nhiều thứ lắm. Tham gia vào ban gánh vác thì lần đầu tiên mà con được tham gia vào một cái đoàn thể mà tổ chức những cái chương trình đó, chỉ hoàn toàn là vì ý muốn được phụng sự cho mọi người thôi, chứ không có vì một cái lợi ích riêng nào cả. Rồi trong lúc làm việc thì mình có được một cái sự thư giãn, mà cái điều đó thì rất cần thiết cho cái việc học tập của con. Trước đó thì lúc nào con cũng học tập trong cái sự mà căng thẳng, cũng vì đôi lúc có sự hơn thua. Nhưng mà bắt đầu vào đây thì con học được một cái sự thư giãn hơn. Cũng cảm ơn thầy và đoàn thể rất là nhiều. Cảm ơn phần chia sẻ của con. Nhưng mà con có dự định là trong tương lai nếu mình là một bác sĩ, con là bác sĩ về cái gì? Dạ, về răng hàm mặt. Răng hàm mặt. Thì con có nghĩ là con sẽ ứng dụng thiền vào trong cái nghề của mình như thế nào? Tức là đừng có đụng tới răng cỏ nha. Dạ con thưa thầy, kính thưa đại chúng là trong một cái tiết học y đức thì con có được các thầy dạy là khi mà một bệnh nhân họ đến với mình á, thì ngoài cái việc có vấn đề về thể chất, về cơ thể, thì bên cạnh đó là nó cũng ảnh hưởng một phần đến cái tinh thần của họ, vì thân luôn gắn liền với tâm mà. Cho nên là con nghĩ là nếu mà mình có được cái sự hiểu biết, có được cái sự thương yêu để mà mình chia sẻ được với họ về mặt tinh thần nữa thì nó hoàn hảo hơn. Nó giúp cho bệnh nhân có được một cái điều trị nó toàn vẹn hơn. Chúc con thành công. Cảm ơn con. Cảm ơn thầy và mọi người lắng nghe. Thưa đại chúng là nhạc sĩ Trịnh Công Sơn có bài hát rất là nổi tiếng và đại chúng rất là yêu thích. Thường hát chung với nhau đó là mỗi ngày tôi chọn một niềm vui. Thì đây chỉ là một cách nói nhẹ nhàng khiêm tốn. Tôi chỉ có thể chọn một niềm vui mỗi ngày thôi. Trong khi đó chúng ta có thể chọn nhiều hơn một niềm vui, nếu như chúng ta thật sự muốn điều đó. Như đã nói là tâm thức chúng ta nó có rất nhiều cái kênh, nhiều cái channel lắm. Bây giờ mình muốn ở trong cái kênh của muộn phiền, của đau khổ, hay là mình muốn ở trong cái kênh an vui thoải mái, thì mình phải chọn. Và khi mình đã chọn rồi thì mình phải có những cái phương pháp
phải có những cái phương cách để giúp mình ở được trên cái kênh đó càng lâu càng tốt. Thì nhạc sĩ Trịnh Công Sơn trong cái bài hát này đó là mỗi ngày tôi chọn một niềm vui, mỗi ngày tôi chọn một niềm vui, chọn những anh em, rồi chọn những bông hoa, rồi chọn những cái tiếng ru nữa. Nhưng mà trong đó có một cái câu rất là ấn tượng là mỗi ngày tôi chọn ngồi thật yên. Ngồi yên có nghĩa là ngồi không có nhúc nhích cục cựa nữa, nhưng cũng có nghĩa là ngồi mà không có bồn chồn, không có lo lắng nhiều cho tương lai, không có bận lòng với quá khứ nữa. Thân yên và tâm cũng yên, và thân có mặt trong giây phút hiện tại một cách tuyệt đối, và tâm cũng có mặt trong giây phút hiện tại một cách tuyệt đối. Và trong khi mình ngồi yên như vậy đó, thì mình không suy nghĩ, không lo lắng đã đành, mà mình có thể cảm nhận mọi thứ rất là sâu sắc. Mình có thể hiểu về mình nhiều hơn. Nhiều khi mình tưởng là mình rất là hiểu về mình, nhưng mà có nhiều người nói là mình thế này thế kia, và mình nghĩ mình đâu có đâu. Mà tới khi mình ngồi lại, ngồi thật là yên, thì mình có thể thấy rõ về chính mình nhiều hơn. Và khi mà mình ngồi thấy lại mình rồi đó, mình hiểu được mình, thì cái việc mà mình hiểu người khác, chấp nhận người khác cũng sẽ trở nên dễ dàng. Thì tôi không biết là anh Trịnh Công Sơn ảnh có luôn được cái thói quen có thể mỗi ngày ngồi thiền hay là ngồi yên hay không, hay là lâu lâu mới có một lần. Nhưng mà ảnh quyết tâm là mỗi ngày anh sẽ tìm niềm vui ở những cái khác. Nếu mà không ngồi thiền thì đến với các anh em, đến với bạn bè, hay là đến với thiên nhiên, với đất trời. Thì đó là một cái cách để mình tự làm cho cuộc đời mình vui lên, giật mình ra khỏi những cái vũng lầy khổ đau hay là những cái muộn phiền. Tại vì đôi khi mình cũng ban cho cái con quái thú trầm cảm hay là những cái phiền não mình cái quyền lực quá lớn đi. Thành ra khi nó thao túng mình cho nó thao túng từ giờ này qua giờ khác, từ ngày này qua ngày khác, mà không dám rứt ra. Thì mình phải nhờ tới bạn bè, mình nhờ tới thiên nhiên, mình phải nhờ tới những cái phương pháp thiền tập hữu hiệu để rứt mình ra khỏi cái bóng tối đó, để mình trở về với thực tại. Mà để làm được điều đó thì mình phải huấn luyện mình thành một cái thói quen. Mình có thể biến cái việc uống trà thành một thói quen. Mình có thể biến cái việc đi bộ ngoài trời, ngồi ngắm thiên nhiên, nhìn mặt trời lên, nghe chim hót thành một thói quen. Mình cũng có thể biến cái việc ngồi thiền, ngồi thật yên thành một thói quen, thành một thực đơn không thể thiếu mỗi ngày. Để rồi ít nhất trong cái giây phút đó đó, mình được sống với giây phút thần thánh nhất của mình, sống với giây phút trong trẻo hồn nhiên đẹp nhất của mình. Có thể giây phút sau mình trở thành con quái thú, nanh vuốt đồ mộc trở lại. Có thể giây phút sau đó mình hơi mệt mỏi, hơi căng thẳng, hơi khó chịu. Có thể giây phút sau phiền não nó có thể khống chế. Nhưng mà trong nửa giờ hay là 1 giờ mình đã quy định rồi đó, ngồi yên, ngồi thiền. Đây là giờ để mình mời lên cái giá trị linh thiêng nhất trong lòng của mình. Đây là giờ để mình mời lên cái tố chất đặc biệt nhất, cái giá trị mà mình có thể hài lòng nhất, để khi mà mình bước ra ngoài kia tranh đấu với sự sống, để khi mình bị cuốn chìm vào chính những cái phiền não của mình á, thì mình nhớ lại ở trong tôi có chất liệu của sự định tĩnh, trong tôi có chất liệu của sự bình an, trong tôi có những giây phút dễ dàng chấp nhận mọi thứ diễn ra. Và trong khi ngồi yên đó, quý vị có thể tìm lại một con người nữa sâu sắc, chân thật, bền vững hơn ở trong lòng của mình. Thật ra có những lúc chúng ta cũng cô đơn dữ dội lắm, dù là mình ở một mình hay là có những người thương bên cạnh. Và mình rất là muốn được chú ý, rất là muốn được quan tâm. Và đặc biệt trong cái ruta ngậm ngùi này đó, thì một tâm hồn cô đơn muốn tìm đến một cái tâm hồn nữa, và mình sẽ vắt kiệt hết cái năng lượng mình ra để thu hút người khác thêm một lần nữa. Môi nào hãy còn thơm và tóc nào hãy còn xanh. Nhưng mà rồi thì tác giả của bài hát nhận ra rằng là không có ai có thể lấp đầy cái khoảng trống cô đơn trong lòng mình bằng chính mình. Chỉ mình thôi mong cầu, thôi tìm kiếm nữa, quay về ru chính mình, dù nó ngậm ngùi lắm, dù nó không có được hấp dẫn thăng hoa, như là có được một người nữa. Cho nên là nhỡ như mà một cái duyên tình cờ nào đó, một
một người hấp dẫn bước đến, một người trông ngọn bước đến, thì để ưu tiên cho việc lấp đầy những khoảng trống trong lòng một cách bền vững, chữa lành những vết thương trong tâm hồn, thì em về, hãy về đi. Ta phiêu du một đời, hương trầm có còn đây, ta thắp nốt chiều này. Thì cũng phải cắn răng, can đảm để người ấy qua một bên, mời người đó dừng lại, để mình dồn hết năng lượng chữa lành vết thương trong tâm hồn. Hôm nay xin mời quý vị lắng nghe một tâm tình, một chia sẻ của một bạn đã có một cái cuộc hành trình vượt qua nỗi đau và chữa lành được vết thương trong tâm hồn của mình qua phương pháp thiền tập. Mời bạn Triều Tiên. Bạn Triều Tiên ở đâu? Con kính chào thầy, con kính chào toàn thể quý đại chúng. Con tên là Triều Tiên. Hôm nay con đủ nhân duyên lành được tham dự cái buổi tiệc thiền trà đầu năm. Con thì xin chia sẻ kể về câu chuyện của con qua quá trình mà con đã từng bị trầm cảm. Và hôm nay đây con cảm thấy rất là bình an ở trong nội tâm, mà có hơi chút hồi hộp một chút, bởi vì lần đầu tiên con đứng ở đây. Có qua quá trình mà thời gian con chia sẻ mà có cái vấn đề gì không phải, con xin thầy cùng quý đại chúng hoan hỷ và góp ý kiến cho con. Con cảm ơn. Dạ, con đã từng bị trầm cảm cách đây 2 năm. Ở thời gian đó thì con không có biết tên gọi của tên là trầm cảm, và con chỉ biết rằng là con không làm gì được nữa cả, và chỉ biết sống với mình trong một cái căn phòng của riêng con, và tách biệt với tất cả con người. Bởi vì nhìn người con sợ lắm, con sợ ánh mắt của người đối diện nhìn vào con, và thời gian đó con chỉ biết ngủ dài. Để con vực dậy được tinh thần mà con có thể tự cứu được bản thân con là nhờ vào những cái lời nói tích cực con thấy trước đó và con đã từng đọc rồi con lại ghi ra. Và bởi con rất sợ con người cho nên con chỉ tìm đến những cái lời khuyên gián tiếp ở trên mạng xã hội. Và vô tình hay là hữu duyên con cũng không biết nữa, thì con nghe được cái câu chuyện về 2 mũi tên trong bài pháp thoại "Đừng để quá khứ làm ta khổ đau" của thiền sư Minh Niệm. Và con cũng biết được cái tên gọi của tên là căn bệnh trầm cảm từ đó. Và khi con nghe được những cái lời tích cực đó thì con cho phép con được đi. Và con đi, con chỉ muốn đi thôi. Con đi về biển, con nhìn biển, con nhìn núi rừng vây quanh lòng biển đó, và con lắng nghe những âm thanh của sóng biển vào buổi buổi chiều. Rồi con lại làm những việc con thích làm, rồi con lại tiếp tục con đi. Con đi đến nơi con muốn đi, và con tìm đến cái cộng đồng của những em bé bị bệnh, và con xin tham gia, và con xin kết nối lại với con người. Và sau thời gian đó thì con rất là biết ơn trầm cảm, bởi vì trầm cảm đã cho con tìm đến con đường thiền tập và có cái hướng tích cực và cái sự thảnh thơi, nhẹ nhàng, và cái phương pháp, những lời dạy của thiền sư Minh Niệm. Bởi vì cái cách hướng dẫn của thầy rất là đơn giản cho những người mới bắt đầu hành thiền như con. Và mỗi ngày thì con dành đều đặn cho con 1 tiếng vào lúc mỗi sáng, lúc 5 giờ sáng. Con chỉ ngồi thư giãn thôi. Con sau khi thư giãn xong thì con bắt đầu con biết ơn. Con biết ơn con được thở, rồi con biết ơn con có đôi mắt để con nhìn, con biết ơn có đôi tai để con nghe, rồi con biết ơn có đôi bàn tay để con làm.
và có biết ơn có đôi chân để con đi. Và tiếp tục con mở cửa đón ánh nắng ban mai, và con rất biết ơn ánh nắng của mặt trời đã soi sáng cho ngày mới bắt đầu. Rồi con tiếp tục con lại biết ơn những âm thanh của sự sống. Trang Hòa rất là diệu kỳ. Rồi con lại tiếp tục biết ơn cái cơn gió nó thổi ngang qua con, và con cảm nhận được cơ thể của con. Rồi con lại biết ơn đất mẹ đã nâng đỡ đôi bàn chân của con. Rồi và con nguyện sống một ngày cho trọn vẹn, và không có một dự định kế hoạch gì cho một tương lai, bởi con biết rằng điều gì đến sẽ đến, và con chấp nhận tất cả bằng lòng chấp nhận. Rồi con lại tiếp tục hành thiền từ ở nhà cho đến cái sở làm của con. Con theo dõi từng bước chân của con đến cái nơi con làm việc, từ chỗ gửi xe cho đến văn phòng. Rồi con theo dõi quan sát cái hành động, cái ý thức, cái thái độ của con trong lúc con làm việc. Và mỗi tối như vậy con cũng dành ra 30 hoặc là 45 phút tùy vào cái cơ địa hoạt động trong ngày của con để con ngồi con thư giãn tiếp. Con chỉ thư giãn thôi, rồi con nhắc là con đang thở vào nhẹ nhàng và tĩnh lặng cho ba nè, rồi con lại thở ra bình yên cho má nè. Rồi bởi vì con luôn tin rằng có một cái sóng âm nào đó có thể truyền được đến cho ba má của con. Và hôm nay đây con rất là bình an ở trong tâm, và con xin gửi cái sự bình an này đến cho thầy và cùng với tất cả quý đại chúng. Và thay cho cái sự lòng biết ơn của con, và con xin chúc cho thầy cùng tất cả quý đại chúng cùng có một năng lượng ấm áp để lan tỏa yêu thương. Con xin cảm ơn đã lắng nghe con. Cảm ơn những chia sẻ của Triều Tiên, và chúc con vẫn tiếp tục kiên trì trên cái cuộc hành trình của mình và tiếp tục truyền cảm hứng, lan tỏa năng lượng bình an của mình và truyền cảm hứng đến những bạn vẫn còn đang mắc kẹt trong những chứng bệnh tâm lý của mình mà chưa có đủ niềm tin vào bản thân. Khi mà Triều Tiên nói là cảm ơn trầm cảm quý vị, nhưng mà chắc mở ngoặc là em ơi đừng bao giờ trở lại nhé, thì cũng phải trải qua cái cuộc hành trình rất là dài và đã chiến thắng được. Và chúng ta vẫn thường hay sợ đối đầu với rất nhiều khó khăn, với những biến cố xảy ra trong đời sống, cho nên chúng ta luôn luôn cầu mong là mọi thứ thuận lợi an lành xảy ra. Nhưng mà nếu mình nhìn sâu, nếu mình bình tĩnh, mình có nhiều trải nghiệm, thì mình thấy mỗi những cái biến cố xảy ra, mỗi những điều trái nghịch nó ập tới, nó đều mang những cái thông điệp của nó, và mình phải đọc kỹ những cái thông điệp đó. Có thể trời đất không có muốn mình tiếp tục tranh đấu nữa, có thể vũ trụ muốn mình dừng lại để phát triển những giá trị bên trong, có thể đất trời và vũ trụ muốn mình được quay về chăm sóc bản thân mình tử tế hơn. Và quả thật là đối với những bạn đã vượt qua được phần nào hay là chiến thắng gần hết những chứng bệnh tâm lý của mình, thì các bạn đều có những cái khả năng đặc biệt mà một người chưa từng bị trầm cảm không thể nào có được. Đó là các bạn hơn ai hết hiểu về người trầm cảm vô cùng, và có những cái kinh nghiệm từ việc chữa lành vết thương của mình để mà giúp đỡ những người bị trầm cảm. Đó là lý do tại sao mà chúng ta có rất nhiều các chuyên gia tâm lý trị liệu trên thế giới đều có xuất phát điểm, hầu hết có xuất phát điểm là đã từng bị tổn thương, đã từng bị trầm cảm. Và thật là hạnh phúc khi mà mình đã vượt thoát nó. Mình đã từng chiến đấu rất là vật vã, và trong cái quá trình đó mình đã từng ru cái vết thương của mình, ru em bé còn nghịch ngợm của mình, ru phiền não của mình. Đôi khi cũng ngậm ngùi lắm, nhưng mà đôi khi cũng vui, cũng hoan hỷ lắm. Tại mình biết đó là một phần trong con người của mình, và mình phải có trách nhiệm
để ôm ấp, để chuyển hóa. Và càng may mắn hơn nữa nếu mình có một người nữa, một người thương bên cạnh, ru cho mình, vỗ về, cảm thông, chia sẻ. Những cái lúc mà mình lên cơn, những cái lúc mà mình chìm vào vũng lầy khổ đau, họ không bỏ mặc mình, mà họ còn có mặt ở bên mình để đưa cánh tay tới, giúp đỡ, cho mình một niềm tin rằng tình thương là có thật, cho mình một niềm tin là mình sẽ có khả năng vượt thoát những giới hạn, những yếu kém của chính mình. Ở trong bài ru tình có một câu rất là độc đáo, đó là: ru em ngồi yên đấy, tôi tìm cuộc tình cho. Ngầu ghê ha. Tức là ý nói là cái việc ru này đó, bỏ công sức ra để mà chăm sóc một cái người bị tổn thương cực lắm quý vị. Và trong cái tinh thần của buổi nhạc thiền thì có nói cái ý là mình chăm sóc một cái người bị trầm cảm, hay là những người thuộc về nhóm của những người bị tổn thương tâm lý lâu đó, thì mình có nguy cơ bị cái năng lượng bên họ tràn về phía mình, và có thể mời dậy cái con quái thú nó nằm rất là sâu trong lòng của mình. Cái việc mình chạy theo hành vi của họ, rồi mình phải đáp trả, mình phải phản ứng, rồi mình kề cận bên cái năng lượng tiêu cực mà họ không có thể quản chế được mỗi ngày đó, thì có thể mình cũng có nguy cơ trở thành một kẻ bị trầm cảm. Cho nên là can đảm thay, và có thể nói là anh hùng thay, khi mà một cái người mà họ sẵn sàng có mặt bên mình trong những cái lúc mình khó khăn như vậy. Cũng có thể họ đã từng muốn dừng lại, họ đã từng muốn bỏ mặt quay đi, họ đã từng muốn là để cho mình tự giải quyết lấy vấn đề của mình, họ không muốn can thiệp nữa. Và đó là những cái lúc năng lượng của họ nó suy yếu cạn kiệt. Đó là những lúc họ đồng nhất họ với một cái cảm xúc tiêu cực nhất thời. Cho nên nếu mà họ có dừng lại, có nhìn sâu, họ phân tách ra được đâu là cái con người tạm thời hiện tượng của mình, và đâu là con người rộng lớn bản chất chân thật của mình, thì họ sẽ lại tiếp tục cuộc hành trình giúp đỡ người thân yêu của mình. Tại vì đó là một phần trách nhiệm trong cuộc đời. Người đó cho mình rất nhiều ân tình, người đó sẽ chia với mình nhiều giá trị tốt đẹp, thì trong lúc người đó khó khăn thì mình phải có mặt để giúp đỡ. Dĩ nhiên là có mặt như thế nào, giúp đỡ như thế nào, nó là cả một cái sự nỗ lực học hỏi và thay đổi bản thân rất là lớn. Vậy thì khi mà mình có thể ngồi yên xuống thì mình nhận ra được một điều, đó là mình rộng lớn hơn là mình tưởng. Và sâu trong tâm hồn của mình có một cái suối nguồn yêu thương rất là lớn, mà mình phải biết cách để mà lấy nó ra. Chứ còn nếu mà mình chỉ có cầu nguyện, chỉ có tưởng tượng, chỉ có dùng cái ý chí để mà áp đặt bản thân mình từ một cái trình độ này để bước lên một cái trình độ lớn hơn, từ một cái trình độ thương nhưng mà miễn cưỡng, cắn răng chịu đựng, đến một cái trình độ chấp nhận một cách tuyệt đối, không đòi hỏi, không phản ứng nữa, thì mình không thể nào tự ép mình, tự đọc lầm bầm một cái câu gì đó, điều hướng tâm ý mình để đạt được trình độ đó, thì không thể được. Mình phải tìm một giải pháp khác, đó là quay về để hàm dưỡng tâm hồn, phát triển nội lực, trở về để gây dựng lại cái nguồn năng lượng dồi dào, phong phú, làm cho mảnh đất tâm hồn của mình trở nên giàu có, màu mỡ. Và khi mình an vui, khi mình thơ thới, khi mình có bình an rồi, thì mình mới có thể nâng đỡ hay là giúp đỡ người thương mình trị liệu, chuyển hóa. Thì Đức Phật đã từng nói, chúng ta đau khổ, sở dĩ chúng ta đau khổ, hay là chúng ta làm cho người khác đau khổ, là vì chúng ta nhìn cái thế giới này nó không có được chính xác, không có được rõ ràng. Nói một cách khác là chúng ta bị vô minh che lấp. Chúng ta luôn bị những cái cảm xúc tiêu cực che lấp. Chúng ta luôn bị những cái lo lắng, những nỗi sợ hãi che lấp. Chúng ta bị những thành kiến, định kiến nó che lấp. Cho nên chúng ta nhìn đối tượng không còn chân thật nữa.
Vậy thì khi mình ngồi yên xuống, khi mình ngồi thiền, nghĩa là mình dọn dẹp rác rến trong lòng của mình. Mình lấy đi những cái cảm xúc tiêu cực, những thành kiến, những định kiến đó xuống. Tâm mình trở nên trong trẻo, và mình nhìn đối tượng một cách chính xác, thuần khiết trở lại. Thì bây giờ mình sẽ thấy người thương của mình đáng thương hơn là đáng trách, đáng được giúp đỡ hơn là đáng trừng phạt. Mình sẽ thấy được đâu là hiện tượng nhất thời của họ và đâu là bản chất chân thật của họ. Và trong khi tĩnh tâm, trong khi bắt đầu chiêm nghiệm từng khoảnh khắc của đời sống trôi qua, chúng ta mới thấy rằng trong quá khứ chúng ta đã bỏ rất nhiều cơ hội để sống thật là sâu sắc, sống thật là ý nghĩa. Chúng ta đã bỏ qua rất nhiều khoảng thời gian để sống nhẹ nhàng, thảnh thơi, an vui. Chúng ta đã bỏ lỡ không biết bao nhiêu bữa trà, bữa cơm với gia đình. Chúng ta bỏ lỡ không biết bao nhiêu buổi sáng chưa ngắm mặt trời lên. Bỏ lỡ rất nhiều cơ hội để ngắm những đóa hoa trước nhà đang nở. Bỏ lỡ rất nhiều cơ hội để tiếp xúc sâu với người thương của mình bằng năng lượng an lành nhất có thể. Và chúng ta không muốn tiếp tục cái cách sống như trước đây nữa, vội vàng, cạn cợt, nhiều phiền muộn. Chúng ta muốn sống một đời sống đích thực. Chúng ta muốn làm chủ cuộc sống của mình, không có đổ thừa, không có tại, bị, bởi hay là do. Dù là các đối tượng bên ngoài hay là đổ thừa do chính cái vết thương, chính con quái thú trong lòng của mình. Mình không muốn trở thành một kẻ mất chủ quyền trong đời sống. Một người có chủ quyền trong đời sống là một người có thể thưởng thức được mỗi giây phút của đời sống. Để rồi chúng ta sẽ nhận ra một điều là mỗi giây phút của đời sống đều là một cơ hội quý giá để chúng ta có thể làm những điều tốt đẹp nhất, để chúng ta sống với con người đẹp nhất, chân thật nhất của mình. Dù rằng có những lúc chúng ta cũng tuột xuống những cái cung bậc rất là thấp, chúng ta cũng lại sân si, chúng ta lại chìm vào vết thương. Nhưng chúng ta nhớ, chúng ta không chỉ là như vậy. Thậm chí chúng ta có thể lùi lại để quan sát, để ôm lấy những cái vết thương, những cái hiện tượng nhất thời của mình. Tại vì chúng ta có một điểm tựa rất là lớn, đó là chánh niệm, đó là sự tỉnh thức, đó là tâm trong trẻo và tâm bình an của mình. Và đối với một người thiền tập hết lòng và nghiêm túc thì họ sẽ nhận ra được rằng mỗi giây phút của đời sống đều là một cơ hội để thiền tập, đều là một cơ hội để mình dừng lại, để mình nhìn sâu, đều là một cơ hội để mình sống thư giãn, an trú, đều là một cơ hội để mình nhìn lại chính mình, để mà mình mời những năng lượng tích cực bước ra. Chỉ có sự tỉnh thức và sự tỉnh thức liên tục mới có thể giúp chúng ta làm điều đó. Hôm nay tôi nghe có con chim về gọi, về giữa trời, về hót giữa đời tôi. Hôm nay tôi nghe, tôi cười như đứa bé mới lớn lên giữa đời sống kia. Có buổi sáng hôm nay mình thức dậy, nhưng buổi sáng trước là mình không có muốn thức dậy, tại vì mình bị trầm cảm, mình muốn nằm ngủ liên tục. Hoặc là buổi sáng mình thức dậy rất là trễ, 9-10 giờ mặt trời đã lên gần tới đỉnh đầu rồi, và chim nó đã hót mệt rồi, nó đi ngủ, nó đi chơi đâu rồi. Và có những cái buổi sáng thức dậy là bật cái smartphone lên, smartphone có cái nhắn tin, có email, có những cái thông điệp gì không, mở Facebook lên. Có những buổi sáng thức dậy là bắt đầu là nhớ tới chuyện mình phải làm ngày hôm nay, phải lên rất nhiều kế hoạch, dự án. Buổi sáng thức dậy chìm trong nỗi muộn phiền ngày hôm qua, người kia đã lỡ lời làm tổn thương mình, nhớ tới quá khứ. Nhưng mà buổi sáng ngày hôm nay là một buổi sáng đặc biệt, có thiền tập, có tỉnh thức. Và hôm nay tôi đã có mặt cho chính tôi, và tôi nghe tiếng chim hót ngoài kia. Tiếng chim đã đánh thức tôi trở về với giây phút của hiện tại.
và tôi đang lắng nghe tiếng chim. Hôm nay tôi nghe có con chim về gọi. Nó có thể không chú ý gọi chúng ta, nó chỉ hát cái bài hát của nó chỉ đang ca tụng cuộc sống, nó chỉ sống một cách rất là sung sướng với những gì nó đang có. Nhưng mà chúng ta thừa hưởng cái âm thanh đó để trở về với giây phút của hiện tại. Và hôm nay tôi nghe có con chim về gọi, về giữa trời, về hót giữa đời tôi. Thì anh Trịnh Công Sơn, anh cũng hay ví cái con tim mà nó sau khi nó chữa lành xong rồi đó, nó sống động, nó tinh khôi, nó tràn trề nghị lực như là một con chim. Con chim này có khi nó đã từng bị tổn thương, bị giam cầm trong một cái lồng mà nó không có muốn hót nữa. Nhưng mà hôm nay nó đã thoát ra khỏi cái lồng đó, nó đã được chữa lành vết thương. Cho nên trong lòng tôi cũng có tiếng chim rộn rã. Hôm nay tôi nghe có con chim về gọi, về giữa trời, về hót giữa đời tôi. Hôm nay tôi nghe, tôi cười như đứa bé. Và anh Sơn rất nhiều lần nói tới cái ý này trong bài Tôi ơi đừng tuyệt vọng. Thì Trịnh Công Sơn anh nói rằng là em hồn nhiên rồi em sẽ bình minh. Là anh Sơn đã nắm được cái phương cách để có thể chữa lành vết thương. Đó là muốn bước từ trong bóng tối bước ra ánh sáng, từ ở trong bóng đêm để bước ra bình minh. Thì cái điều kiện bắt buộc đó là em phải hồn nhiên. Hồn nhiên là làm sao? Hồn nhiên là cười nắc nẻ suốt ngày hay sao? Hồn nhiên là không phải lo chuyện gì hết hay sao? Một phần đúng là như vậy. Chúng ta lo nhiều quá rồi, chúng ta làm người lớn lâu quá rồi, chúng ta đóng những cái vai đầy trách nhiệm, đầy bổn phận, và cũng đồng thời đầy mệt mỏi, đầy căng thẳng, đầy muộn phiền. Thì hôm nay tôi có tư vấn hai bạn. Một bạn đang học lấy bằng tiến sĩ, một bạn đã lấy bằng tiến sĩ xong rồi, đều bị trầm cảm. Và một vị đang dạy trong một trường đại học mà bị trầm cảm nay gần 10 năm trời. Thì tôi đưa ra nhiều lời khuyên, mà một trong những lời khuyên mà tôi luôn nhắc tới đó là bạn phải tập sống hồn nhiên. Giao bớt trách nhiệm, hoặc là nếu được giao hết cho người thân của bạn những trách nhiệm bổn phận nặng nề, và xin họ cho bạn một cơ hội được sống một giai đoạn ít trách nhiệm hoặc là không trách nhiệm với bất cứ một điều gì cả, để họ dồn hết trách nhiệm về chính bản thân của họ. Và trong khoảng thời gian đó, bạn phải tìm mọi cách để sống một cách vô tư lự nhất, không lo lắng, không sợ hãi nhất. Tại vì hồn nhiên trẻ thơ là như vậy. Và trẻ thơ còn biết trân quý từng cái bánh, từng chiếc lá, từng nắng mặt trời, từng đóa hoa, từng cái quả bóng. Thì người lớn cũng phải tập như vậy. Mời trở lại em bé trong lòng. Em bé trong trẻo hồn nhiên. Em bé không cần phải toan tính, không cần phải ứng phó với bất cứ điều gì cả. Em bé được sống trong thế giới của mình, được tận hưởng từng giây phút trôi qua của đời sống, mặc dầu chỉ cần trong một giai đoạn. Có khi vài ngày, vài tuần, vài tháng, thậm chí là vài năm cũng cần thiết để được mời dậy một cái phần khác trong con người của mình. Tại vì khi em hồn nhiên thì những chất liệu như là thư giãn, hưởng thức, ăn trú, thoải mái, nhẹ nhàng, thảnh thơi sẽ tuôn trào ra. Và chúng tôi gọi đó là những nội tiết tố của tâm hồn. Và khi nội tiết tố của tâm hồn tuôn chảy thì nội tiết tố của não bộ cũng tuôn chảy. Endorphin, serotonin sẽ bắt đầu được kích hoạt. Và đây là một cái điều mà em có thể làm được. Tại vì nó vẫn còn đó ở trong em, chứ không có mất đi đâu hết. Chỉ cần em được truyền cảm hứng, em được những người bên cạnh giúp đỡ, chia sẻ bớt những trách nhiệm bổn phận của em, để em được trở về với chính mình. Và yếu tố đặc biệt không thể thiếu để giúp em trở về với con người trong trẻo hồn nhiên, đó chính là thiên nhiên. Chim hót, mặt trời lên, dòng sông chảy, hoa nở, tất cả những hoạt động ngoài trời gắn kết sâu sắc với thiên nhiên đều mang tính trị liệu rất là lớn. Và tôi vẫn ca tụng hoài, ca tụng mãi đất trời lúc nào cũng sẵn một cái nguồn năng lượng dồi dào cho chúng ta cả. Tại vì chúng ta không có mặt, tại vì chúng ta không chịu kết nối sâu với đất trời, cho nên đã lâu lắm rồi chúng ta đã không đón nhận được năng lượng lành từ đất trời mang tới. Thì khi chúng ta bị tổn thương, khi chúng ta cần có một sự giúp đỡ để hồi phục năng lượng trở lại, thì cái quyết định khôn ngoan nhất đó là trở về, nhận lấy cái vai làm con của đất trời để được kết nối thật sâu
với đất trời. Yêu không nặng nề có nghĩa là yêu rất là nhẹ. Và một lần khác, anh Trịnh Công Sơn nói rằng là sống trong đời sống cần có một tấm lòng để làm gì em biết không? Chỉ là để gió cuốn đi. Gió chỉ có thể cuốn đi một cái gì đó thì nó phải nhẹ lắm, nhẹ như là một sợi lông hồng vậy. Và mình ước gì mình luôn được sống trong cái trạng thái tốt nhất của con người mình. Mà có thể lâu lắm rồi mình không có gặp mặt lại cái con người đó. Một con người mà rất là tử tế, không phải sòng phẳng như bây giờ đâu. Một con người rất là khoan dung độ lượng, chứ không có kiếm chuyện gây hấn hay là chỉ biết đổ lỗi trút cơn giận lên người khác. Và làm sao mình có thể làm cho những người thương của mình, họ sống bên mình mà họ có hạnh phúc, họ thích sống chung với mình, thích tương tác, thích làm việc, và cảm thấy biết ơn và tự hào vì mình đã có mặt trong cuộc đời của họ. Chứ không phải là họ cũng thương mình nhưng họ cũng oán giận mình, họ cũng tránh né mình, họ cũng rất là sợ mình. Thì mình chỉ có thể làm được tất cả những điều đó với điều kiện mình phải có tu luyện. Chứ còn mình thả rông cái bản ngã của mình, thả rông cái bản năng của mình, thích gì làm nấy một cách bạo liệt, không có một cái khả năng kiềm chế cảm xúc nào, không có một cái chức năng ngồi nhìn lại và tự làm mới chính mình đó, thì mình không những sống với những cái cung bậc rất là thấp, với những cái hạn chế, với con quái thú của mình, mà mình có thể tràn ra ngoài những năng lượng tiêu cực làm tổn thương người thân của mình. Và đó là cái điều mình không bao giờ muốn. Cho nên tôi yêu trái tim không nặng nề. Chỉ có thể làm được điều đó khi mà mỗi giây phút của đời sống mình phải nắm chắc. Mình muốn sống cho thật là hay ho, thật là tử tế. Và giây phút đó mình không phải ngồi mình tự ép bản thân mình trở nên hay ho hay là tử tế. Chỉ cần mình trở về với chánh niệm, với sự tỉnh thức, học cách dừng lại, an trú ở trên thân, an trú với các đối tượng mà mình đang tiếp xúc mỗi ngày, học cách nhận diện và quan sát từng dòng cảm thọ trong con người của mình, từ những cảm giác dễ chịu đến những cảm giác khó chịu, và cả cảm giác trung hòa, trung tính mình cũng nhận biết. Rồi mình nhận diện luôn những nỗi sợ hãi, những nỗi muộn phiền, những cơn giận, những lo lắng, những nỗi cô đơn, những sự ích kỷ, nó cũng xuất hiện trong lòng của mình. Nhận diện kịp thời, ghi nhận, ôm ấp, thì tiến trình chuyển hóa sẽ xảy ra. Để rồi chính mình chứ không ai hết tự trả mình về với con người hồn nhiên, trong trẻo, thuở nào. Tự mình đưa mình trở về với sự bình an chân thật nhất, chứ không phải là các đối tượng ở bên ngoài. Các đối tượng bên ngoài chỉ đóng vai trò phụ, hỗ trợ. Mình mới là người chịu trách nhiệm chính cho cuộc đời của mình. Mong muốn năm 2019, năm nay, đại chúng sẽ dành nhiều ưu tiên hơn cho việc chăm sóc khu vườn tâm của mình. Có thể năm nay mình không dành sự thành công trên thương trường, trên địa vị, trên quyền lực, hay là trên những tiện nghi về vật chất. Những cái đó mình giảm bớt để mình dành nhiều thời gian ngồi uống trà với mình nhiều hơn, và ngồi uống trà với người thương của mình nhiều hơn. Ngồi uống trà với chính mình, hay là ngồi yên với chính mình, hay là ngồi thiền, để có cơ hội phát triển ở bên trong. Phải dành thời gian thật sự, chứ mình không có nói càng là ở đâu tu cũng được, lúc nào tôi cũng tu được. Thì cũng có những cái lúc ở bên cái cảnh động bên ngoài mình cũng có tu, nhưng mà nó chút chút thôi, không có giỏi đâu. Rồi mình bị phiền não chiếm ngự hồi nào mình không hay. Mình phải có những cái khung thời gian cố định, phải có những cái thời khóa, phải có chương trình. Rồi mình trải qua một thời gian rất là lâu tu ở trong cái tĩnh cho nó bền vững rồi đó, mình mới tu nơi cái động được. Và chắc chắn là mình sẽ tu ở mọi lúc, mọi nơi. Rồi mình dành nhiều thời gian để uống trà với người thương của mình, để tập nâng đỡ người thương của mình. Cái chữ nâng đỡ nó có nghĩa rằng
là thứ nhất là không có chạm vào vết thương của người thương mình nữa, không có vung vãi những nọc độc nữa. Và nó còn có nghĩa là khơi dậy những giá trị tích cực trong người thương của mình. Nói một câu nói có tính chất biết ơn với người thương của mình, một câu nói có tính chất xây dựng niềm tin yêu cho người thương của mình, một câu nói có tính chất khơi dậy những giá trị tích cực từ rất lâu trong tâm hồn của người thương của mình. Thậm chí mình nói người thương của mình cũng bớt công việc lại, dành nhiều thời gian cho bản thân hơn. Tại vì mình cũng không thể nào giúp người thương mình vui mãi được, mình cũng không thể giúp người thương mình vơi phiền não mãi được, mà phải chính họ mới được. Vậy thì không gì tốt hơn bằng chúng ta truyền cảm hứng cho họ. Mà muốn truyền cảm hứng thì chúng ta phải làm trước. Chúng ta phải tập ngồi yên trước, tập ngồi tĩnh tâm, tập ngồi nhìn lại, tập tự làm mới bản thân mình, rồi mình mới truyền cái cảm hứng đó cho người thương của mình. Thật là tuyệt vời thay, khi mà trong một cái liên hệ ai cũng biết tự giữ mình, ai cũng biết tự kiểm soát cảm xúc của mình. Mỗi khi bị phiền não thì tự biết quay về để ôm ấp, để chữa lành em bé phiền não của mình, mà không có truy cứu, không có đổ thừa, không có đổ rác rến lên người thương của mình. Và như vậy tình thương sẽ mãi là một niềm tin trong lòng của mỗi người. Tình thương là một thứ quý giá, nó có thể nâng ta dậy, nó có thể nuôi dưỡng ta trong những lúc khó khăn, nó có thể cho chúng ta nhiều cái động cơ để chúng ta bước về phía trước, bước về mặt trời mỗi ngày. Xin cảm ơn đại chúng đã có mặt. Nói chưa xong. Đại chúng có mặt thật trọn vẹn trong buổi thiền trà ngày hôm nay. Cũng chưa xong nữa. Và chúng ta có cái nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu thực tập chung với nhau hàng tuần, từ 6 giờ sáng cho tới 8 giờ sáng. Đến chỉ để hành thiền và nghe những cái nhắc nhở của thầy thôi. Có lúc thì thầy sẽ xuất hiện trên màn ảnh này từ những cái video đã được thu lại, nhưng mà cũng có lúc thầy sẽ xuất hiện từ xa, truyền hình viễn thông, để truyền cảm hứng và hướng dẫn tiếp đại chúng những cái bài thiền tập. Thì mong rằng các thành viên chính thức của nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu hãy nỗ lực tinh tấn để gìn giữ cái cơ hội này, để làm mới bản thân mình và đưa mình lên những cái cung bậc cao hơn trong đời sống tâm hồn. Và mong những vị mà chưa từng sinh hoạt gia nhập với nhóm ứng dụng thiền tâm lý trị liệu này cũng tặng cho mình một cái cơ duyên để đến với đoàn thể, để cùng chia sẻ cái không gian tu tập, năng lượng tu tập. Tại vì ăn cơm có canh, tu hành có bạn. Tu chung với nhau thì nó dễ cho những người mới bắt đầu, chứ làm mình nó ngán lắm. Và mong đại chúng tinh tấn tu tập. Bất cứ lúc nào đại chúng tu tập là đại chúng đã gặp thầy. Cảm ơn quý vị. Đây là một bài giảng được nhiều người chia sẻ và truyền cảm hứng mạnh mẽ trong cộng đồng, giúp chúng ta nhìn nhận lại cách phản ứng trước những tác động tiêu cực từ người khác và cuộc sống. Mình sẽ cùng các bạn review lại những thông điệp chính trong bài giảng và chia sẻ 5 câu chuyện Phật giáo để minh họa cho những điều này. Hãy cùng lắng nghe và chiêm nghiệm nhé. Phần 1. Tổng quan về bài giảng của thầy Minh Niệm. Bài giảng đừng phản ứng hãy âm thầm cắt đứt với họ của thầy Minh Niệm là một trong những bài giảng rất sâu sắc và thực tế về cách chúng ta đối diện với những khó khăn, thử thách và mối quan hệ trong cuộc sống. Thầy nói rằng, trong đời sống, khi chúng ta bị tổn thương hoặc bị tác động bởi người khác, phản ứng đầu tiên của chúng ta thường là phẫn nộ, bực tức hoặc thậm chí là mong muốn đáp trả lại. Nhưng thật ra, đây là điều không mang lại sự bình an và hạnh phúc lâu dài. Thầy Minh Niệm khuyên chúng ta rằng thay vì phản ứng lại ngay lập tức, chúng ta hãy giữ bình tĩnh và cắt đứt mọi liên hệ tiêu cực một cách âm thầm, không ồn ào, không phản ứng một cách bột phát. Điều này giúp chúng ta bảo vệ sự an yên trong tâm hồn và không bị cuốn vào những cuộc tranh cãi vô nghĩa. Trong bài giảng, thầy cũng chia sẻ rằng đôi khi chúng ta không thể thay đổi người khác, nhưng chúng ta có thể thay đổi cách mình đối diện với họ. Thay vì để những lời nói,
hành động tiêu cực của người khác tác động đến mình, chúng ta hãy học cách buông bỏ, không phản ứng, và nhất là cắt đứt những mối quan hệ không lành mạnh. Đây không phải là sự trốn tránh hay né tránh mà là sự chọn lựa để bảo vệ tâm hồn của mình, không để bị ô nhiễm bởi những thứ tiêu cực. Phần 2. Minh họa qua 5 câu chuyện Phật giáo. Câu chuyện Đức Phật và người bán thịt. Câu chuyện này kể về một người bán thịt đến gặp Đức Phật và liên tục chế nhạo, mỉa mai Ngài. Mọi người xung quanh đều mong Đức Phật sẽ phản ứng lại, nhưng Ngài chỉ im lặng và không đáp lại. Khi người bán thịt rời đi, một đệ tử hỏi Ngài lý do vì sao Ngài không phản ứng. Đức Phật trả lời rằng, nếu người bán thịt mang quả biếu và không có người nhận, thì quả đó sẽ đi đâu? Ngài muốn dạy chúng ta rằng, khi chúng ta không tiếp nhận những điều tiêu cực từ người khác, nó sẽ không làm ảnh hưởng đến chúng ta. Nếu chúng ta không phản ứng lại, thì những lời lẽ đó sẽ không thể làm tổn thương ta được. Câu chuyện Vị Hoàng đế và bài học về sự im lặng. Câu chuyện này kể về một vị hoàng đế nổi giận vì một lời chỉ trích của một quan viên dưới quyền. Ông quyết định triệu tập quan viên này đến để chất vấn. Tuy nhiên, vị quan viên bình tĩnh trả lời, thưa hoàng đế, lời nói của thần chẳng qua chỉ là phản ánh của những gì người khác đã nói, nó không có giá trị. Nếu ngài để ý quá nhiều đến những lời nói đó, ngài sẽ không còn thời gian để làm việc lớn nữa. Vị hoàng đế suy ngẫm và quyết định im lặng trước những chỉ trích, từ đó tập trung vào công việc điều hành đất nước. Câu chuyện này cho thấy rằng đôi khi, sự im lặng chính là cách để giữ vững bình tĩnh và không bị cuốn vào những xung đột không đáng có. Câu chuyện Phật dạy về lòng từ bi trong việc không phản ứng. Câu chuyện này kể về một người phụ nữ đến gặp Đức Phật và hỏi cách để chữa lành lòng oán hận trong cô. Đức Phật dạy cô rằng, khi có ai đó làm tổn thương mình, thay vì phản ứng lại với sự giận dữ, hãy thực hành lòng từ bi và hiểu rằng họ cũng đang chịu đựng những đau khổ riêng. Khi chúng ta có thể nhìn nhận họ với lòng từ bi, chúng ta sẽ không bị cuốn vào những phản ứng tiêu cực mà thay vào đó, sẽ tìm được sự bình an trong tâm hồn. Câu chuyện Lòng khoan dung của Ngài A Nan. Trong một lần, Ngài A Nan bị một người khác chỉ trích nặng nề trước mặt mọi người. Thay vì phản ứng lại, Ngài chỉ mỉm cười và im lặng. Một người trong đám đông thắc mắc, Ngài A Nan trả lời, nếu ta nhận lời chỉ trích, ta sẽ nuôi dưỡng sự giận dữ trong tâm, điều đó chỉ làm ta khổ. Nhưng nếu ta không tiếp nhận lời nói đó, thì chính ta mới là người tự do. Câu chuyện này nhấn mạnh việc thực hành sự im lặng trong những tình huống đầy thử thách và không để lòng oán giận nảy sinh. Câu chuyện Phật và sự tha thứ. Trong một lần, một người đến và xin Đức Phật tha thứ vì những hành động sai trái trong quá khứ. Đức Phật trả lời, tha thứ không phải là cho người khác, mà là cho chính mình. Khi chúng ta giữ sự oán giận trong lòng, chính chúng ta là người chịu khổ. Hãy buông bỏ và sống với sự thanh thản trong tâm hồn. Câu chuyện này giúp chúng ta hiểu rằng khi chúng ta không phản ứng lại với những điều tiêu cực, chúng ta sẽ có thể đạt được sự tự do trong tâm trí và trái tim. Phần 3. Tóm tắt và kết luận. Qua những câu chuyện Phật giáo mà chúng ta vừa nghe, có thể thấy rằng lời dạy của Thầy Minh Niệm trong bài giảng đừng phản ứng hãy âm thầm cắt đứt với họ thực sự là một lời nhắc nhở sâu sắc về việc làm chủ bản thân trong những tình huống căng thẳng. Thay vì để cho những lời nói, hành động tiêu cực của người khác chi phối mình, chúng ta hãy học cách buông bỏ, không phản ứng và âm thầm cắt đứt với những mối quan hệ không lành mạnh. Điều này không chỉ giúp bảo vệ tâm hồn chúng ta, mà còn giúp chúng ta sống một cuộc sống bình an hơn, không bị cuốn vào những cuộc tranh cãi vô ích. Hy vọng qua video review này, các bạn sẽ tìm được những bài học quý giá để áp dụng vào cuộc sống của mình. Đừng quên rằng sự bình an trong tâm hồn là điều quan trọng nhất, và chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ được cách phản ứng của mình với mọi tình huống trong cuộc sống.
Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại trong những podcast tiếp theo.